Nhiều đâu, bốc nuôi dinh người con cảm ơn. Dưới đây nha, đây nhánh đây nha, dưới là cây ngon lắm. Bữa đi nào của tôi nên nha.
curry cả, goa fish curry. Fish curry. Fish curry. Dạ. Về tấm trần Ấn Độ, still can rice, give you both. Yes. Nước xanh. Cục phô mai nó éo lớn rồi đúng không? Bụng bự. Should I say this? Sell it? Bánh này thơm ghê á.